nhà lãnh đạo Triều Tiên thị sát đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ. Ngày 2 tháng 11, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã thị sát một đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ của quân đội nước này. Trong bối cảnh Bình Nhưỡng tiếp tục nhấn mạnh mục tiêu tăng cường năng lực tác chiến và sẵn sàng đối phó với mọi mối đe dọa an ninh. Truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin, ông Kim Jong-un đã đến thăm trụ sở quân đoàn 11 của quân đội Triều Tiên. Chuyến thăm nhằm kiểm tra, theo dõi khả năng sẵn sàng của đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ nhất trong quân đội nước này. Tại đây, nhà lãnh đạo Kim Jong-un bày tỏ sự hài lòng về khả năng sẵn sàng của đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ nhất trong quân đội Triều Tiên. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh sự cần thiết phải củng cố năng lực của đơn vị thông qua biện pháp, tổ chức và cơ cấu quân sự, đồng thời cho biết Quân ủy Trung ương của Đảng Lao động Triều Tiên sẽ xem xét vấn đề này một cách toàn diện. Chuyến thị sát được giới truyền thông, nhà nước mô tả là nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu và tinh thần, kỷ luật của lực lượng đặc nhiệm, vốn được xem là nòng cốt trong chiến lược phòng thủ của Triều Tiên. Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, KCNA, ông Kim Jong-un đã đến thăm trụ sở quân đoàn 11 của quân đội nhân dân Triều Tiên và theo dõi một buổi huấn luyện. Quân đoàn 11, còn gọi quân đoàn Bão Táp, là đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ nhất từng tham chiến tại mặt trận Kursk của Nga. Nhà lãnh đạo bày tỏ sự hài lòng về khả năng sẵn sàng của đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ nhất trong quân đội Triều Tiên. Ông Kim Jong-un nhấn mạnh sự cần thiết phải củng cố năng lực của đơn vị thông qua biện pháp, tổ chức và cơ cấu quân sự, đồng thời cho biết Quân ủy Trung ương của Đảng Lao động Triều Tiên sẽ xem xét vấn đề này một cách toàn diện. Trước đó vào tuần trước, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết Tổng cục Tên lửa Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã tiến hành vụ phóng thử tên lửa hành trình chiến lược từ biển vào đất liền, biển đối đất trên vùng biển Hoàng Hải. Các tên lửa hành trình được cải tiến để phóng từ tàu chiến đã được phóng theo phương thẳng đứng và bay hơn 7.800 giây dọc quỹ đạo định sẵn trên Hoàng Hải, đánh trúng mục tiêu. Trước bối cảnh Mỹ nối lại thử nghiệm vũ khí hạt nhân khiến các cường quốc khác thực hiện theo và dẫn tới cuộc chạy đua vũ trang mới. Trong bối cảnh đó, Kansia tuyên bố, nhà lãnh đạo Triều Tiên đã khẳng định rằng năng lực răn đe được bảo đảm bằng sức mạnh tấn công hùng hậu chính là khả năng phòng thủ và ngăn chặn chiến tranh hoàn hảo nhất, đồng thời kêu gọi không ngừng nâng cao năng lực tác chiến, đặc biệt là củng cố tư thế chiến đấu hạt nhân của Bình Nhưỡng. Chuyến thị sát trùng ngày thượng đỉnh Hàn, Trung, trong đó Tổng thống Lee Jae-myung đề xuất Chủ tịch Tập Cận Bình nối lại đối thoại liên triều. 안전과 인민의 안녕을 수호하는 자기의 숭고한 사명에 무한히 충실하며 싸움 준비 완성의 혁혁한 군공으로 빛나는 영예로운 복무의 자욱을 새겨가고 있는 대연합부대 장병들에게 격려의 인사를 보내시었습니다. 김정은 동지께서는 먼저 혁명사적과 김정은 동지께서는 군단관아 연합부대 군종 지휘관들을 만나신 자리에서 전투력 강화를 위하여 헌신하고 있는 그들의 수고를 높이 평가하셨습니다. 김정은 동지께서는 우리 군인들이 지닌 필승의 전투정신과 대중적 영웅주의, 용감성의 밑바탕에는 부대 관병들의 정신적 성장의 고인목이 되고 자양분이 되어준 각급 정치 일꾼들의 남모르는 공로가 숨겨져 있다고 뜨겁게 격려해 주셨습니다. 김정은 동지께서는 전쟁과 전투의 승패를 가름하는 근본 요인은 사상이라고, 우리 당은 정치 사상 강군화 노선 관철에서 정치 일꾼들의 중요한 활약에 제일 큰 기대를 걸고 있다고 하시면서 인민군 부대의 각급 정치 일꾼들은 군인 대중을 군사 기술적 자질을 갖추기에 앞서 조국을 알고 혁명을 알고 인민을 알며 우리 군대의 명예를 지킬 줄 아는 진짜배기 혁명가들로 키워야 한다고 간곡히 당부하셨습니다. 김정은 동지께서는 군단관아 연합부대 군종 지휘관들이 당의 특수작전 무력 군술 사상을 실천적 성과로 받들어 모든 관병들을 정치 사상적으로 군사 기술적으로 땅땅 영은 일당백의 싸움꾼들로 키워가리라고 굳게 믿는다고 하시면서 그들과 뜻깊은 기념사진을 찍으셨습니다. 김정은 동지께서는 특수작전부대 전투원들의 훈련을 보셨습니다.
김정은 동지께서는 무쌍한 용맹과 기계를 유감없이 시비하는 전투원들의 훈련 모습을 보시면서 세상에서 가장 조열하고 비열한 적수들로부터 국가의 주권과 발전권을 철저히 사수하고 인민의 운명과 미래를 믿음직하게 지켜야 할 중대한 사명 결행의 만반으로 준비된 우리 무력의 완벽한 임전 태세에 커다란 만족을 표시하셨습니다. 김정은 동지께서는 전설적인 영웅전으로 경지 높은 부대의 연역과 영광의 군기에 오직 승리의 혁혁한 군공만을 새겨갈 의지를 안고 자기의 상스러운 본영에 전심전력해가는 군인들을 뜨겁게 고무 격려하시며 그들을 사랑의 한 품에 안으시고 건군사에 불멸할 화폭을 남기시었습니다. 김정은 동지께서는 이날 대연합부대 방문을 기념하여 지휘부 장병들과 뜻깊은 사진을 찍으셨습니다. 김정은 동지께서는 대연합부대 전체 장병들이 담대한 영웅성과 강인한 기계, 무비의 전투 정신을 특질로 하는 공화국의 영예로운 근위병, 정예의 천병 대우로 더욱 튼튼히 준비해 가리라는 기대와 확신을 표명하셨습니다. 조선인민군 제11군단 지휘부에 대한 김정은 동지의 방문은 우리 공화국 무력을 그 어떤 형태의 전쟁에서도 백전백승하는 현대화된 무적의 군대로 강화 발전시켜 나가는 데서 중대한 의의를 가지는 역사적인 계기로 됩니다.